Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ bạn không nhận ra, nhưng tương đương với dim sum của Trung Quốc, Việt Nam cũng có loạt bánh bữa lỡ đa dạng sau đây. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dim sum, hay điểm tâm có chữ Hán là nghĩa đen là lót dạ. Về định nghĩa, điểm tâm dùng để chỉ một loại hình ẩm thực Trung Hoa bao gồm các món ăn nhẹ hợp lại với nhau, thường được ăn vào buổi sáng hoặc ăn cùng với trà vào buổi trưa muộn, buổi chiều. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những món này thường có một lớp da mỏng làm từ bột gạo bọc bên ngoài, bên trong là nhân thịt, rau củ các loại. Mặt khác, chính vì để lót dạ, ăn nhẹ nên ta thường quen thuộc với hình ảnh những món điểm tâm có kích cỡ nhỏ, thường chỉ có 3 đến 4 viên trong một sửng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Các món dim sum có thể lên đến hơn 100 chủng loại, trong đó phổ biến nhất có lẽ là há cao và xíu mại. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dim sum, loạt những món ăn lót dạ của người Hoa. Tương tự với loại hình ẩm thực này của Trung Quốc, ở Việt Nam cũng có một loạt những món bánh dùng để ăn lót dạ, ăn nhẹ với đa dạng chủng loại và thường đi kèm với nhau. Đó là những món bánh ăn lỡ của người Huế. Tuy không thể so về phương diện đồ sộ của nước bạn, nhưng bánh Huế vẫn có những chỗ không thua kém. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bữa lỡ của người Huế, theo như định nghĩa thì là bữa ăn lỡ làng, lưng chừng giữa hai bữa ăn chính, thường là bữa sáng và bữa trưa, hoặc bữa trưa cùng bữa tối. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đây là bữa ăn với mục đích bổ sung năng lượng cho người lao động nhiều, giúp người ta có thể lực để làm việc tốt hơn trong quãng thời gian còn lại. Đôi khi, người Huế cũng chỉ ăn lấy hương lấy hoa, cốt để thưởng thức chứ không để ăn no. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người Huế thực ra có thể ăn nhiều món khác nhau vào bữa lỡ, nhưng phổ biến nhất thì có loạt bánh Huế với kích cỡ nhỏ, mảnh và thường phải ăn 2 đến 3 cái mới thấy vị. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những món bánh Huế ăn trong bữa lỡ cũng không thua kém trên nhiều phương diện. Một số món bánh ăn lỡ thường thấy và quen thuộc với mọi người là bánh bèo, bánh nậm, bánh bột lọc, bánh ít ram. Sở dĩ so sánh loạt bánh này với loạt món dim sum của người Hoa cũng vì nhiều nguyên nhân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thứ nhất là cả hai loại hình đều có những điểm tương đồng nhất định. Mục đích của hai loạt thức ăn tương tự nhau, lót dạ. Cả hai đều đi thành một nhóm, ở Trung Quốc gọi chung là dim sum, ở Việt Nam thường gọi chung là bánh Huế. Được đánh giá cao và có nét đặc trưng, được phân biệt như một họ các món riêng. Thứ hai là trong khi dim sum được đánh giá cao như một đặc trưng ẩm thực, có lẽ các món bánh Huế của Việt Nam cũng nên được chúng ta tích cực quảng bá với bạn bè quốc tế về độ tinh tế, hấp dẫn và tỉ mỉ chẳng thua kém của chúng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Loạt bánh nhỏ mà có vỏ. Các món bánh bữa lỡ của người Huế đa dạng và đầy sáng tạo. Thoạt trông có vẻ nhỏ nhắn, nhưng công cuộc chế biến cũng cần sự nhẫn nại và tinh tế không khác những món ăn cầu kỳ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không nói đâu xa, chỉ từ chiếc bánh nậm. Bánh nậm mỏng tang, mỗi chiếc bánh chắc chỉ được một muỗng cà phê bột bé tí, nhưng chiếc nào cũng được chăm chút làm, trải dẹt ra rồi cẩn thận gói riêng lại bằng lá. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mỗi chiếc bánh đúng một miếng ăn, cho ngay vào miệng chứ không cần phải cắn. Làm 100 chiếc bánh bé xíu như vậy là 100 lần trải bột, 100 lần gói lá. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xét trên mặt thực tế thì ăn nhoáng là xong, nhưng đối với người Huế có thói quen ăn để thưởng thức thì mỗi chiếc bánh là một trải nghiệm quý giá về vị giác. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bánh nậm, món bánh ăn trà vỏ dính răng có cách làm tỉ mỉ. Mặt khác, những chiếc bánh này cũng không hẳn là lúc nào cũng mang cái mắt giản dị, mộc mạc. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chúng linh hoạt và có thể khoác lên mình nhiều nhân dạng khác nhau để phục vụ cho nhiều tầng lớp khác nhau. Cho dù là sang hay hèn thì ai ai cũng ăn bữa lỡ, vậy nên cùng một loại bánh có thể sinh ra nhiều phiên bản. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ví dụ như bánh đậm khi bước chân vào gia đình quyền quý lại được biến tấu thành bánh lá chả tôm, với món chả tôm tươi được chế biến công phu bằng cách khuếch nhuyễn, nêm nếm gia vị rồi hấp chín. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, ta còn có bánh bèo mặn làm từ bột gạo tẻ ăn cùng nước mắm, bánh bột lọc trong suốt, dai dai có chú tôm đỏ ao hấp dẫn bên trong, còn cả bánh ít ram pha trộn giữa cái mềm dẻo và giòn ruộng, hoặc món bánh đúc chấm mắm nêm, chẳng có nhân gì nhưng vẫn được người ta ưa chuộng vô cùng. Bánh bột lọc trong suốt với nhân tôm đỏ ao hấp dẫn. Sự linh hoạt biến chuyển giữa bình dị và xa hoa có lẽ là điểm hấp dẫn của loạt bánh này. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gọi tên Trung chắc hẳn cũng không có nhiều loại, nhưng đến khi thực sự đến Huế, thực sự dung nhập vào nếp sống ở đây mới thấy nhiều biến tấu mới lạ, mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuối cùng, có một điểm ở các loại bánh ăn bữa lỡ tại Huế khiến chúng hấp dẫn vô cùng, ấy chính là hình thức. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Phải công nhận một điều là những chiếc bánh Huế luôn rất bắt mắt. Chúng có thể không có tạo hình túi tiền như HCAO, không có họa tiết trên vỏ bánh, nhưng xinh xẻo ở hình dáng đa dạng. Nó có thể có hình tròn, cũng có thể dẹt. Ngoài ra, các loại bánh luôn phải có sự hài hòa từ đủ các màu. Trắng mịn từ bột, xanh mướt của hành, của lá chuối, vàng ươm của phần bột tráng hoặc tỏi phi, và đỏ ao của đậu, của tôm. Nhất là khi những chiếc bánh ấy được xếp lên mâm cùng nhau, phải công nhận là chúng trông vô cùng bắt mắt và ăn ảnh hết ý. Sự hài hòa màu sắc của các món bánh Huế bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel.